Có một câu hỏi mà rất nhiều đàn ông từng âm thầm tìm kiếm trên mạng vào lúc nửa đêm, nhưng lại hiếm khi dám hỏi trực tiếp ai ngoài đời. Đó là một người đàn ông nên trụ được bao lâu trong lúc quan hệ thì mới được xem là phong độ. Nghe qua tưởng chừng đơn giản, nhưng phía sau câu hỏi ấy là vô số nỗi lo lắng, áp lực và cả sự tự ti mà nhiều người đang âm thầm mang theo suốt nhiều năm. Có người mới ngoài 20 đã lo mình không đủ bản lĩnh. Có người bước sang tuổi 40 vẫn luôn sợ bị đánh giá. Thậm chí có những người có gia đình hạnh phúc nhưng trong lòng vẫn canh cánh một suy nghĩ rằng mình chưa đủ tốt chỉ vì không đạt được những con số mà người khác kể lại. Sự thật là trong xã hội hiện đại, rất nhiều đàn ông đang bị cuốn vào một cuộc đua vô hình. Cuộc đua đó không có vạch xuất phát cũng chẳng có đích đến rõ ràng. Người ta thi nhau chứng minh bản thân mạnh mẽ hơn, bền bỉ hơn, dẻo dai hơn. Trên mạng xã hội xuất hiện vô số câu chuyện được thêu dệt. Trong những cuộc trò chuyện của cánh đàn ông, không ít người thích phóng đại khả năng của mình. Dần dần, những câu chuyện ấy tạo nên một tiêu chuẩn không thực tế khiến nhiều người tin rằng nếu không kéo dài thật lâu thì đồng nghĩa với việc mình yếu kém. Nhưng cuộc sống thực tế lại hoàn toàn khác. Hạnh phúc của một cặp đôi không được quyết định bởi chiếc đồng hồ đếm phút. Một người đàn ông phong độ không phải là người có thể kéo dài vô tận, mà là người biết làm cho người phụ nữ bên cạnh cảm thấy được yêu thương, được tôn trọng và được thấu hiểu. Điều đó nghe có vẻ đơn giản, nhưng lại là điều khó nhất. Có một người đàn ông tên Hùng, năm nay 45 tuổi. Anh là chủ một cửa hàng vật liệu xây dựng ở quê. Bề ngoài ai nhìn vào cũng nghĩ anh là người thành công. Công việc ổn định, gia đình yên ấm, hai con ngoan ngoãn. Thế nhưng suốt nhiều năm, anh luôn sống trong sự mặc cảm mà không ai biết. Nguyên nhân xuất phát từ những lần ngồi uống cà phê với bạn bè. Hết người này kể chuyện kéo dài hàng chục phút, người khác lại khoe mình sung sức ra sao. Nghe mãi, Hùng bắt đầu nghi ngờ bản thân. Anh tự hỏi liệu mình có đang thua kém người khác không? Càng nghĩ, anh càng áp lực. Mỗi lần gần gũi vợ, thay vì tận hưởng cảm xúc, anh lại tập trung vào việc phải kéo dài thêm vài phút. Thay vì lắng nghe cơ thể và cảm xúc của người bạn đời, anh lại liên tục tự đánh giá bản thân. Chính sự căng thẳng đó khiến mọi thứ trở nên tệ hơn. Có những lúc anh thất vọng về chính mình dù người vợ chưa từng phàn nàn điều gì. Cho đến một ngày, trong một cuộc trò chuyện chân thành, vợ anh bất ngờ nói, điều em cần không phải là anh kéo dài thêm bao nhiêu phút. Điều em cần là anh đừng lúc nào cũng căng thẳng như vậy. Câu nói ấy khiến Hùng lặng người. Anh nhận ra suốt bao năm qua, mình đang chạy theo một thứ mà chẳng ai thực sự yêu cầu. Người tạo áp lực cho anh không phải vợ, không phải gia đình mà chính là bản thân anh. Đó cũng là câu chuyện của rất nhiều đàn ông ngoài kia. Khi nhắc đến phong độ, đa số mọi người thường nghĩ ngay đến thời gian. Nhưng trên thực tế, phong độ là một khái niệm rộng hơn rất nhiều. Nó bao gồm sức khỏe thể chất, tinh thần, sự tự tin, khả năng kiểm soát cảm xúc và sự kết nối với bạn đời. Hãy thử tưởng tượng hai người đàn ông. Người thứ nhất có thể kéo dài rất lâu, nhưng luôn chỉ tập trung vào bản thân, không quan tâm đến cảm xúc của người phụ nữ bên cạnh. Người thứ hai có thời gian hoàn toàn bình thường, nhưng biết quan tâm, biết chia sẻ, biết tạo cảm giác an toàn và khiến bạn đời cảm thấy hạnh phúc. Theo bạn, ai mới là người phong độ hơn? Câu trả lời có lẽ đã quá rõ ràng. Điều đáng tiếc là nhiều người đàn ông lại dành phần lớn thời gian để lo lắng về số phút thay vì đầu tư cho những yếu tố thực sự quan trọng. Một người đàn ông khỏe mạnh thường có lối sống lành mạnh. Anh ta ngủ đủ giấc, ăn uống khoa học, tập thể dục đều đặn và biết kiểm soát căng thẳng. Những điều tưởng chừng đơn giản ấy lại ảnh hưởng trực tiếp đến sinh lực và phong độ lâu dài. Ngược lại, rất nhiều người thức khuya liên tục, hút thuốc, uống rượu thường xuyên, ít vận động nhưng lại mong muốn cơ thể luôn ở trạng thái sung mãn nhất. Điều đó gần như là không thể. Cơ thể con người giống như một cỗ máy. Nếu bạn chăm sóc nó tốt, nó sẽ hoạt động tốt. Nếu bạn liên tục bắt nó làm việc quá sức mà không bảo dưỡng, sớm muộn gì nó cũng xuống cấp. Nhiều chuyên gia sức khỏe cho rằng điều đáng lo không phải là việc một người đàn ông không kéo dài được quá lâu. Điều đáng lo là khi anh ta bắt đầu mất tự tin, sống trong áp lực kéo dài và để nỗi lo đó ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống. Bởi khi tâm lý căng thẳng xuất hiện, cơ thể sẽ phản ứng theo hướng tiêu cực. Càng lo lắng, càng mất tự nhiên. Càng mất tự nhiên, càng khó đạt được trạng thái tốt nhất. Đó là lý do tại sao nhiều người có sức khỏe hoàn toàn bình thường nhưng vẫn cảm thấy mình yếu. Trong khi đó, có những người không sở hữu thể trạng quá nổi bật nhưng lại luôn giữ được phong độ nhờ tinh thần thoải mái và lối sống cân bằng. Bước vào tuổi trung niên, đàn ông thường đối mặt với nhiều áp lực hơn. Công việc, gia đình, tài chính, trách nhiệm với con cái và cha mẹ khiến họ gần như không có thời gian cho bản thân.
Sau một ngày làm việc kéo dài 12 tiếng đồng hồ, cơ thể mệt mỏi là điều hoàn toàn bình thường. Nhưng nhiều người lại không chấp nhận thực tế ấy. Họ luôn muốn chứng minh mình vẫn mạnh mẽ như thời tuổi trẻ. Chính suy nghĩ đó khiến họ dễ thất vọng khi cơ thể không còn phản ứng giống như trước. Sự thật là phong độ không chỉ nằm ở sức mạnh của tuổi trẻ, mà còn nằm ở sự trưởng thành của tuổi trung niên. Một người đàn ông 40 tuổi có thể không còn sung sức như tuổi đôi mươi, nhưng anh ta có kinh nghiệm sống, sự điềm tĩnh và khả năng thấu hiểu sâu sắc hơn rất nhiều. Đó cũng là một dạng phong độ. Thậm chí trong mắt nhiều phụ nữ, sự chín chắn và trưởng thành còn hấp dẫn hơn rất nhiều so với sức trẻ đơn thuần. Có một điều mà không ít đàn ông bỏ qua, đó là phụ nữ thường đánh giá chất lượng của một mối quan hệ dựa trên cảm xúc nhiều hơn là những con số. Họ nhớ cách người đàn ông quan tâm mình, họ nhớ những lời hỏi han, họ nhớ cảm giác được yêu thương, họ nhớ sự chân thành. Những điều ấy tồn tại lâu hơn bất kỳ con số nào trên đồng hồ. Một cuộc hôn nhân hạnh phúc không được xây dựng từ việc ai mạnh hơn ai kéo dài lâu hơn ai. Nó được xây dựng từ sự đồng hành mỗi ngày. Đó là khi người chồng vẫn nhớ mua món ăn vợ thích sau giờ làm. Đó là khi người vợ cảm thấy mình luôn được lắng nghe. Đó là khi cả hai vẫn có thể trò chuyện cùng nhau dù đã sống chung nhiều năm. Những điều nhỏ bé ấy mới thực sự giữ lửa cho hôn nhân. Đến cuối cùng, câu hỏi đàn ông trụ được bao lâu mới gọi là phong độ nhất có lẽ không còn quan trọng như lúc ban đầu nữa. Bởi sau tất cả, thời gian chỉ là một con số. Một con số không thể đo được tình yêu. Một con số không thể đo được sự tôn trọng. Một con số không thể đo được hạnh phúc gia đình. Điều làm nên phong độ thật sự của một người đàn ông là sức khỏe tốt, tinh thần vững vàng, trái tim biết yêu thương và trách nhiệm với gia đình. Người đàn ông phong độ nhất không phải là người khiến người khác ngưỡng mộ bằng những lời khoe khoang. Người đàn ông phong độ nhất là người khiến vợ mình cảm thấy bình yên khi ở bên, là người mà con cái luôn tự hào, là người vẫn giữ được sự tử tế giữa những bộn bề của cuộc sống, là người biết chăm sóc bản thân để đồng hành cùng gia đình thật lâu. Và trên hết, đó là người hiểu rằng giá trị của mình không nằm ở việc hơn thua với bất kỳ ai, mà nằm ở việc mỗi ngày trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình. Nếu bạn đang lo lắng vì nghĩ rằng mình chưa đủ phong độ, hãy nhớ rằng điều quan trọng nhất không phải là bạn kéo dài được bao lâu. Điều quan trọng là bạn có đang sống khỏe mạnh, tự tin và hạnh phúc hay không. Bởi một người đàn ông biết yêu thương gia đình, biết giữ gìn sức khỏe và biết trân trọng những người bên cạnh mình đã là một người đàn ông phong độ theo cách đáng quý nhất rồi. Các bạn thân mến, đến cuối cùng thì phong độ của một người đàn ông không nằm ở việc hơn thua vài phút ngắn ngủi, mà nằm ở sức khỏe, bản lĩnh, trách nhiệm và cách anh ấy đối xử với những người mình yêu thương. Thời gian rồi sẽ lấy đi tuổi trẻ, lấy đi sức mạnh của cơ bắp, nhưng sự tử tế, sự chân thành và tình yêu dành cho gia đình mới là thứ ở lại lâu nhất. Một người đàn ông thật sự thành công không phải là người khiến thiên hạ ngưỡng mộ, mà là người khiến vợ con cảm thấy bình yên khi ở bên cạnh. Nếu bạn đã xem đến đây, hãy dành vài giây để chia sẻ suy nghĩ của mình dưới phần bình luận. Theo bạn, điều gì làm nên phong độ đích thực của một người đàn ông, sức khỏe, thời gian, bản lĩnh hay trách nhiệm với gia đình? Tôi rất muốn đọc những góc nhìn chân thật của các bạn. Và nếu nội dung này mang lại cho bạn một điều gì đó đáng suy ngẫm, đừng quên nhấn thích, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện sâu sắc về cuộc sống, hôn nhân, gia đình và sức khỏe nam giới. Sự ủng hộ của các bạn chính là động lực để kênh tiếp tục lan tỏa những giá trị tích cực đến nhiều người hơn nữa. Câu hỏi để lại cho bạn trước khi rời video. Theo bạn, một người đàn ông khiến gia đình hạnh phúc có đáng được gọi là phong độ hơn một người chỉ giỏi chứng minh bản thân hay không? Hãy để lại câu trả lời của bạn dưới phần bình luận. Tôi sẽ đọc từng chia sẻ. Chúc bạn luôn mạnh khỏe, bình an và giữ được phong độ đẹp nhất của đời người, sống có trách nhiệm, sống tử tế và sống trọn nghĩa với những người yêu thương mình.